mời quý vị với ca khúc Sắc Xuân An Lành, cùng với phần tham gia biểu diễn của ca sĩ Lê Thu Nguyên, vũ đoàn Sắc Màu, vũ đoàn Sea Queen, đoàn Nhân Sư Rồng Hào Ký Đường, cùng với màn pháo hoa rực rỡ, cũng chính là lời chào, lời chúc gửi đến toàn thể quý vị trong thời khắc đặc biệt, chương trình đặc biệt khắc họa dấu ấn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong năm Quý Mão 2023. Xin cảm ơn ca sĩ Lê Thu Nguyên, xin cảm ơn các bạn nghệ sĩ, xin cảm ơn đoàn Lân Sư Rồng, cảm ơn các bạn rất nhiều. Một tràng vỗ tay cho tiếp mục mở màn thật hoành tráng nữa các bạn. Xin cảm ơn quý vị.